chị hôm nay ghe ngò chùa Sóc Sâu Hà Thủy, chiếc ghe ngò mới này cả nhà. Mình vô hơi trễ nên không có coi được, không có chia sẻ được cái khúc làm lễ này cả nhà. Bây giờ thì ghe ngò đã Hà Thủy đến mé sông rồi cả nhà. Chiếc ghe ngò mới này cả nhà. Đây là chiếc ghe ngò mới đóng năm nay luôn nha cả nhà. Như thông tin ban đầu thì nghe nói là ghe ngò chùa Sóc Sâu sẽ tham gia cái lễ hội ốc con bóc ở Sóc Trăng cả nhà, nhưng mà đến thời điểm này thì cũng chưa có thông tin chính xác, không biết là ghe ngò Sóc Sâu này có tham gia ở lễ hội ốc bóc ở Sóc Trăng hay không cả nhà. Chiều hôm nay thì Hạ Thủy chiếc ghe ngò, chiếc ghe ngò mới đóng nhìn rất là đẹp cả nhà. Nãy mình đến hơi trễ nên không có chia sẻ được cho quý cô chú anh chị cái lễ Hà Thủy cả nhà. Mình đến đây thì ghe ngò đã được di chuyển xuống tới mé sông, đưa xuống Hà Thủy sông cả nhà. Cái này tôi gọi là chiếc gì chú? Cái này tôi kêu chiếc gì? Chiếc cà hâu hả? À, chiếc cà hâu cả nhà, cũng Hạ Thủy chiếc cà hâu luôn cả nhà. À, chiếc cà hâu nhìn đẹp lắm cả nhà, chiếc này chiếc nhỏ. Còn một chiếc lớn trong kia nữa cả nhà. À, chú, nghe nói đợt này ghe Sóc Sâu mình có đi tham gia ở Sóc Trăng có không chú? Có cũng như tranh thủ rồi nó chơi của nó, nhưng mà tỉnh chưa biết điều ai đi nè. À vậy hả? Còn tại Gò Bảo chắc chắn là mình Sóc Sâu với Thu Vô là chắc chắn là được đi á. À. Giờ mà tỉnh chưa biết điều ai đó. Dạ dạ. Còn cái này cũng đang chờ ẩn kêu và thủ tập đó. Dạ. Nếu vậy mà là ta phải đi cho sớm nhé. Dạ dạ. À, như vậy là thông tin là sẽ chùa Sóc Sâu với chùa Thôn Vôn sẽ đi tham gia cái lễ hội ốc bóc tại Sóc Trăng nha cả nhà. Chiếc ghe cà hâu. Đó giờ mình cũng mới biết chiếc ghe này là kêu chiếc ghe cà hâu cả nhà. Sự trước giờ mình nhìn thấy nhưng mà không biết kêu tên nó là cái gì. Nãy được chú ở trong kia cũng cho biết là đây kia này kia gọi là ghe cà hâu à. À, quý bà con Phật tử cũng như là các vận động viên cùng các em học sinh đó, đến đây tham gia xem cái Hà Thủy chiếc ghe ngò đông lắm nha. Mấy anh em YouTube cũng đến đây để chia sẻ về lễ Hà Thủy của ghe ngò chùa Sóc Sâu luôn.